Tiết mục tiếp theo sẽ mang đến một không gian âm nhạc nhẹ nhàng và sâu lắng. Xin mời quý vị thưởng thức múa Từ rừng xanh cháu về thăm Lăng Bác do các bé lớp mẫu giáo thôn 5 biểu diễn. Sau tiết mục của lớp mẫu giáo thôn 5 đến tiết mục của lớp mẫu giáo lớn 2 Phú Sơn 2 chuẩn bị.